One, two, three, four. Xin chào tất cả mọi người đã quay trở lại với kênh YouTube của mình. Mình là Emily. Vậy là tụi mình đã trải qua 3 tháng mùa hè rồi. Và thời điểm hiện tại bây giờ cũng là tháng 8, tháng của mùa tụ trường và bắt đầu một năm học mới tràn đầy niềm vui, phấn khởi và hy vọng. Tuy nhiên nếu như bạn đang cảm thấy chán nản và buồn rầu vì 3 tháng hè vừa qua mà vẫn chưa học hành được gì mà sắp phải quay lại trường thì đừng lo. Vì trong video ngày hôm nay thì mình sẽ chia sẻ với mọi người 6 việc mà mọi người có thể làm để bắt đầu một năm học mới thành công, thuận lợi, rực rỡ và tuyệt vời nhất. Việc thứ nhất mà các bạn nên bắt đầu làm ngay lập tức đó chính là làm quen với nếp sống đến trường. Mùa hè là khoảng thời gian để tụi mình vui chơi, nghỉ ngơi, thức khuya dậy trễ. Tuy nhiên, đùng một cái lại phải đi học, lại phải thức dậy từ sớm tinh mơ. Tối về thì phải làm bài tập, nào rồi còn thi cử, kiểm tra đủ các thể loại như 15 phút, 1 tiết. Các bạn có thể bắt đầu với thói quen dậy sớm vào buổi sáng hoặc đi ngủ sớm vào buổi tối. Và nếu như không thể ngồi vào bàn học liên tục 1 đến 2 tiếng thì có thể bắt đầu với việc học 10 đến 15 phút hoặc tăng dần lên 20 đến 25 phút để mình dần quen với tiến độ việc học và ép mình vào một khuôn khổ để đến ngày đến trường thì mình sẽ cảm thấy vững vàng, tự tin, chủ động hơn và tránh bị cảm thấy căng thẳng, chán nản hoặc là mệt mỏi. Việc thứ hai mà các bạn nên làm đó chính là nhìn lại năm học cũ. Trước mỗi năm học mới thì hãy dành một chút thời gian để nhận xét, đánh giá, nghiền ngẫm và suy nghĩ về một năm học cũ. Mình hay gọi đó là reflection. Bạn có thể nhìn lại và cảm thấy tự hào về những thành tích, điểm số nổi bật của mình trong năm học tập vừa qua, hoặc nhìn lại những ưu điểm, những điểm mạnh của bản thân để tạo động lực cho năm học sắp tới. Đó không nhất thiết là những thành tích quá lớn lao, mà chỉ cần là một chút ít sự tiến bộ, cải thiện trong học tập là đã đủ rồi. Có ưu điểm thì chắc chắn cũng sẽ có khuyết điểm. Vì thế, ngoài việc nhìn lại những ưu điểm của bản thân thì các bạn hãy nhìn lại những khuyết điểm, những điểm yếu, những môn nào mà mình học chưa tốt và lý do tại sao chưa học tốt những môn học đó, cũng giống như là những thói quen học tập chưa tốt cần loại bỏ ngay lập tức trong năm học sắp tới. Tụi mình không thể nào mong đợi một kết quả xuất sắc tốt đẹp trong năm học tới nếu như vẫn giữ nguyên cách làm cũ hoặc là thói quen cũ. Mình đã từng đọc một mẫu chuyện rất hay về việc nhìn lại reflection này. Một người vô địch trong việc chặt cây sẽ làm việc siêng năng, cần cù hơn những người khác, working. Ngoài ra anh ta cũng dành thời gian để mài sắc lưỡi rìu của mình, learning. Và thông qua quá trình đó thì anh ta sẽ biết được chặt cây ở những vị trí nào và cách chặt ra sao thì cây sẽ đổ nhanh nhất. Sau khi đã nhìn lại ưu điểm cũng như là nhược điểm của bản thân trong năm học vừa qua thì việc thứ ba mà các bạn nên làm đó chính là đặt mục tiêu cho năm học mới cũng như là lên lịch học. Hãy ngồi xuống và lên một mục tiêu nghiêm túc, những điều mà bạn muốn đạt được, muốn thực hiện được cho nguyên một học kỳ sắp tới. Tuy nhiên, một lưu ý hết sức quan trọng đó phải là những mục tiêu cụ thể, rõ ràng, phù hợp với năng lực của bản thân và đặc biệt nhất là có thể đạt được. Đó có thể là một mục tiêu cụ thể về điểm số, học lực, danh hiệu mà mình muốn đạt được trong năm học sắp tới, hoặc là một mục tiêu về kỳ thi học sinh giỏi thành phố, kỳ thi học sinh giỏi quốc gia, hoặc là một chứng chỉ ngoại ngữ quốc tế nào đó mà các bạn muốn thi. Ngoài ra các bạn cũng có thể lên mục tiêu những hoạt động ngoại khóa, tham gia câu lạc bộ đội nhóm trong thời gian sắp tới. Có một mục tiêu cụ thể rõ ràng sẽ giúp bạn định hình chính xác được con đường học tập mà mình muốn đi, cũng giống như là phân bố sắp xếp thời gian hiệu quả và hợp lý nhất để không bị stress, áp lực, và đặc biệt hơn hết là tụi mình sẽ quyết tâm hết sức để đạt được nó. Và nếu như bạn nào muốn biết thêm nhiều tips để có thể quản lý, cân bằng, sắp xếp thời gian một cách hiệu quả, các bạn có thể xem video này của mình ở đây. Việc thứ tư mà các bạn nên làm trước khi bắt đầu một năm học mới đó chính là tìm hiểu và ôn thi một chứng chỉ ngoại ngữ tiếng Anh, ví dụ như là IELTS. Và điều này là cực kỳ quan trọng và cần thiết đối với những bạn nào cuối cấp 3 giống như mình để có thể nộp hồ sơ vào một trường đại học mà các bạn mong muốn. Ví dụ như bản thân mình thì sẽ tham dự kỳ thi IELTS vào tháng 10 sắp tới. Và nếu như bạn nào có theo dõi các video trước đó của mình thì đã có quen với việc là mình đang theo học khóa IELTS chuyên sâu 4 kỹ năng ở Prep. Đây là khóa IELTS online dưới hình thức video bài giảng. Ngoài ra còn có bài tập. Bạn sẽ được chấm chữa 2 kỹ năng writing và speaking. Và đồng thời các bạn có thể trao đổi, nhắn tin trực tiếp với giáo viên khi có bất kỳ một câu hỏi thắc mắc. Không biết ở đây các bạn nào giống mình không, nhưng mà một khi học IELTS và nhắc đến kỹ năng writing là một kỹ năng mình rất sợ luôn, bởi vì nó khá là khó và có rất nhiều thứ phải học. Nhưng hơn sau tháng học thì mình cảm thấy thoải mái hơn, bởi vì các video bài giảng của thầy rất là dễ hiểu, chi tiết. Mỗi video chỉ trung bình khoảng 7 đến 8 phút nhưng mà vẫn rất đầy đủ nội dung các phần nên mình sẽ không bị ngộp. Và tới đến nay thì cũng là buổi học thứ 68 của mình ở Prep rồi. Mình học được rất nhiều tư duy, phương pháp, cách viết hay cũng như là những từ vựng để mình cảm thấy tự tin hơn trong kỳ thi sắp tới. Mặc dù là một học sinh chuyên Anh, có nghĩa là tụi mình tiếp xúc rất nhiều với tiếng Anh và viết bằng tiếng Anh gần như là thường
thường xuyên và liên tục luôn. Nhưng thật sự để viết một bài essay hay, viết đúng cấu trúc thì không hề đơn giản chút nào. Bài essay đầu tiên mình viết thì gần cả tiếng đồng hồ mà còn sai rất nhiều lỗi. Nhưng nhờ việc nghe các video bài giảng cộng thêm các thầy cô chấm bài, nhận xét làm mình hay mắc các lỗi về sắp xếp ideas, ý tưởng chưa logic, hoặc là word choice, cách dùng từ chưa đúng và ngữ pháp còn sai ở một số chỗ. Thì mình đã phải nghiên cứu rất nhiều những cái lỗi sai này để rút kinh nghiệm dần cho những lần làm bài sau và tránh mắc lại những lỗi này. Và mình cũng đã cải thiện lên 7.0 cho bài viết gần đây nhất. Ví dụ như ở đây là một bài viết writing mà mình đã được chấm chữa. Thầy cô đã liệt kê ra hết tất cả những ưu điểm của mình, những điểm nào mà mình đang làm tốt, những chỗ in màu xanh lá cây là những từ vựng tốt, những cấu trúc có thể giúp mình đạt điểm cao. Nhờ đó mà mình sẽ biết được điểm mạnh của mình và có thể nốt lại nhanh chóng những từ vựng hay có thể áp dụng cho những bài writing tiếp theo. Ngoài ra để việc học kỹ năng nói speaking hiệu quả hơn thì tụi mình sẽ được luyện tập với bộ dự đoán Forecast Speaking quý 2 năm 2022. Bộ này thì sẽ không chỉ có câu hỏi, câu trả lời mẫu cho mình tham khảo ideas mà còn có tổng hợp tất cả những cấu trúc ngữ pháp hay, những từ vựng hay theo chủ đề và bài tập vận dụng để mình có thể học sâu và nhớ lâu những từ vựng này và biết cách áp dụng vào bài nói một cách hiệu quả nhất. Bộ này thì mình được tặng kèm khi đăng ký khóa học. Về cách học thì mình sẽ thường soạn câu trả lời cho forecast để đi thi thì mình sẽ không bị bỡ ngỡ. Mình sẽ kết hợp cả hai những cái từ vựng mà mình được học trong khóa học cũng như là những cái từ vựng theo chủ đề trong cái bộ tài liệu này cung cấp cho mình luôn. Còn đối với hai kỹ năng là listening và reading thì mình sẽ luyện tập bằng cách là làm những cái đề trong quyển Cambridge 16 và 17 mà mình được tặng được trước. Và bộ này cũng sẽ có đáp án chi tiết luôn. Đề trong đây thì rất là nhiều nên tụi mình có thể làm, check và take note thoải mái, không lo thiếu đề. Và tất cả những đề này thì đều có format rất là sát với độ khó của đề thi thật. Không chỉ có đáp án, câu trả lời đơn thuần mà sẽ có phân tích đáp án, highlight những cái từ khóa quan trọng, hướng dẫn mình cách định vị thông tin trong đoạn văn cũng như là cách tư duy xử lý thông tin. Ngoài ra khi học xong thì mình sẽ khai thác được rất nhiều những cái từ vựng hay, học thuật mà mình có thể áp dụng cho các kỹ năng khác như là speaking và writing. Nên bạn nào đang muốn cải thiện 3 điểm listening và reading của mình thì mình khuyên là mọi người rất nên làm cái bộ đề này nha. Bạn nào cũng đang dự định ôn thi IELTS giống như mình và muốn đăng ký khóa học IELTS ở trên Prep thì các bạn có thể nhập code tháng 5 ở đây để được giảm 30% khi đăng ký từ 2 khóa học IELTS trở lên. Và ngoài ra còn được tặng kèm những bộ tài liệu độc quyền của Prep. Mình sẽ để link đăng ký khóa học ở dưới khung mô tả và phần comment cho mọi người tham khảo nha. Việc thứ 5 các bạn nên làm chính là ôn tập lại kiến thức cũ. Nếu như trong xuyên suốt một mùa hè vừa qua bạn vẫn chưa học tập gì, chưa đụng vào bài vở, sách vở thì đến ngày nhập học có lẽ bạn sẽ quên đi rất nhiều những kiến thức quan trọng, cần thiết, những công thức, khái niệm, nội dung quan trọng. Vì thế các bạn hãy cố gắng mở ra lại những đề cương cũ, những tài liệu, sách vở cũ, những quyển tập của những năm học trước để mình có thể ôn tập, review lại những kiến thức quan trọng để đến ngày nhập học thì mình sẽ cảm thấy tự tin, vững vàng hơn. Và điều này cực kỳ quan trọng đối với những môn như là toán, lý, hóa, văn, sinh, Anh bởi vì đa số những môn học này thì sẽ đều áp dụng những kiến thức của năm học trước. Về cách ôn tập thì có rất nhiều những phương pháp khác nhau. Các bạn có thể ôn tập lại bằng cách là vẽ sơ đồ tư duy cho bài học, hoặc mình sẽ tóm tắt ngắn gọn lại bài học thành từ khóa, keyword, hoặc các bạn có thể ôn tập lại bằng flashcard hoặc làm những bài tập vận dụng áp dụng để mình có thể quen dần. Hoặc các bạn cũng có thể lên mạng để xem các video bài giảng như thế này. Nếu như không xem lại, ôn tập lại bài học thì khả năng cao là vô lớp tụi mình sẽ rất dễ bị mất gốc, mất căn bản, không thể nào theo kịp được tiến độ của bài học cũng như là không thể hiểu được thầy cô đang giảng những vấn đề gì. Và điều này sẽ rất dễ dẫn đến tâm lý chán nản, thất vọng và mất hết động lực trong học tập. Và việc thứ 6, việc cuối cùng mà các bạn nên làm trước khi bắt đầu vào năm học mới đó chính là tận hưởng trọn vẹn những ngày tháng còn lại và chuẩn bị tâm lý. Trước khi bước vào một năm học mới đầy những mới mẻ, thử thách thì các bạn hãy cố gắng dành những ngày tháng còn lại để có thể thư giãn, chăm sóc cho bản thân hoặc là tham gia vào các hoạt động giải trí, vui chơi như là ca hát, nhảy múa, đàn, chơi nhạc cụ hoặc là các hoạt động sáng tạo như là vẽ tranh giúp cho mình có một tâm lý thoải mái và thư giãn nhất. Ngoài ra các bạn cũng nên chuẩn bị cho mình một tâm lý vững vàng và mạnh mẽ nhất để có thể đương đầu với lượng bài tập lớn sắp tới, những bài toán hóc búa, những kỳ thi quan trọng căng thẳng. Và quan trọng hơn hết là chuẩn bị quần áo tươm tất gọn gàng, ba lô và các dụng cụ học tập và một gương mặt xinh xắn. Vì tất cả các bạn xem video ngày hôm nay của mình sẽ có một năm học sắp tới thật là thành công, thuận lợi, tuyệt vời và rực rỡ nhất. Đặc biệt là tụi mình sẽ có thật nhiều kỷ niệm vui vẻ, hạnh phúc bên thầy cô và bạn bè. Video ngày hôm nay của mình đến đây là kết thúc rồi. Cảm ơn tất cả mọi người đã xem đến hết video. Nếu có bất kỳ một câu hỏi thắc mắc nào thì các bạn có thể để lại bình luận xuống phía dưới. Mình sẽ cố gắng trả lời trong thời gian sớm nhất. Và nếu như yêu thích video này thì đừng quên cho mình một like, share và subscribe kênh YouTube của mình để không bỏ lỡ các video sắp tới nha. Tạm biệt và hẹn gặp lại mọi người trong các video tiếp theo.